Về việc tôi nói có thật hay không, chờ bắt được Hồ Trường Khanh rồi các người sẽ rõ. Người trung niên dẫn đầu khẽ gật đầu, đôi mày nhíu chặt. Những người ở phía này biểu cảm nghiêm trọng, không đưa ra ý kiến gì. Cậu em, không phải chúng tôi không tin chuyện của cậu, quan trọng là những gì cậu nói phải đáng tin một chút chứ. Các người không tin cũng không sao, tôi chỉ nhắc nhở các người một chút thôi. Được rồi, dù lời cậu ta nói là thật hay giả, hành động tiếp theo đều phải coi như là thật, để đối đãi một cách nghiêm túc. Cuộc họp sau đó kéo dài đến trưa. Tôi đã nói với Bộ trưởng Vương rồi, lần vây bắt này, cậu có thể đi theo đám trẻ để mở mang tầm mắt. Tướng quân, tại sao phải mang theo tên nhóc đó? Bởi vì cậu ta không nói dối. Mọi người đều kinh ngạc nhìn người trung niên. Biểu cảm của cậu ta, thần thái và động tác đều cho thấy cậu ta nói thật. Cho nên đêm cậu ta bắt được Hồ Trường Khanh, có lẽ thực sự đã thấy những hiện tượng vượt quá lẽ thường. Hơn nữa, cậu ta rất có khả năng có mối liên hệ nào đó với Hồ Trường Khanh. Nếu không sẽ không hiểu rõ hẳn đến thế. Cứ mang cậu ta theo đi. Tôi có dự cảm lần vây bắt của chúng ta sẽ rất thành công. Có sự quyết định của người trung niên. Những người khác dù trong lòng không muốn, cũng chỉ đành giấu kín trong lòng. Trên đường đi, Dịch Thu được phát một bộ đàm. Theo như quy định, Hồ Trường Khanh hôm qua đã lợi dụng thuật thôi miên, thuận lợi lên chuyến bay 8677 của hàng không phương Bắc vào Khâm Châu. Sau đó liền biến mất. Đã cử nhân viên phong tỏa đường biên giới. Hệ thống thiên nhãn đã mở hết công suất. Hiện tại đường biên giới với Kyrgyzstan chỉ có cửa khẩu bên ta là có thể đi qua. Các khu vực còn lại đều là vùng núi cao đầy đồ chơi nổ, người thường cực kỳ dễ bị lạc. Chúng tôi suy đoán, Hồ Trường Khanh rất có thể lợi dụng thuật thôi miên để khống chế nhân viên biên phòng, nhằm giúp hắn rời khỏi biên giới. Vì vậy chúng ta đã đánh dấu toàn bộ hệ thống thẻ thông hành. Một khi có người xáo phạm rời khỏi biên giới, hệ thống sẽ lập tức cảnh báo. Xin làm phiền hỏi một chút, gần đây bên phía Kyrgyzstan có gì quan trọng không? Như là động thái quân sự chẳng hạn. Gần đây Hoa Hạ đang lên kế hoạch cùng Kyrgyzstan tiến hành một cuộc quy mô nhỏ diễn tập thực chiến. Phía Kyrgyzstan đã chuẩn bị sẵn sàng. Nếu như không có gì thay đổi, hành động lần này cũng sắp bắt đầu. Lần này nếu Hồ Trường Khanh rời biên giới, mục tiêu hàng đầu chắc chắn là quân đội Kyrgyzstan. Sau đó sẽ tạo ra một vụ tấn công đặc biệt. Nếu có thể, xin hãy nhắc nhở quân đội Kyrgyzstan đề cao cảnh giác. Không thể nào, trừ khi hãy sử dụng tần số khẩn cấp, đi đến tuyến đường cần thiết để chặn đánh Hồ Trường Khanh. Ngoài ra hãy thông báo cho phía Kyrgyzstan đề phòng. Sau khi mệnh lệnh được ban xuống, Dịch Thu lên một chiếc xe Việt dã, lao thẳng về hướng của Hồ Trường Khanh. Nhìn phía trước cây cối rậm rạp, đất đai lầy lội, mọi người chỉ có thể đi bộ tiến lên. Cậu không cần vào đây đâu, ở lại doanh trại chờ tin tức đi. Tôi không sao, bắt Hồ Trường Khanh mới là việc quan trọng. Nghe thấy tin này, mọi người đều phấn chấn tinh thần, bản năng muốn áp sát về hướng đó. Dịch Thu nhíu mày, chuyện này rõ ràng không đúng. Hồ Trường Khanh và vị đại đội trưởng bị hắn thôi miên kia rõ ràng là có ý thức che giấu hành tung của mình. Lúc này tướng quân cũng phát hiện ra vấn đề, tất cả mọi người không được di chuyển, tiếp tục tìm kiếm tại điểm 50 đội 4 theo kế hoạch cũ. Dựa theo dấu vết hiện có tiếp tục tìm kiếm, phải thông báo tình hình bất cứ lúc nào. Dịch Thu đột nhiên ngẩng đầu nhìn về hướng mọi người. Anh không một chút do dự, chạy về hướng ngược lại. Này cậu đi đâu thế? Dần dần, cũng có những người khác có cùng ý tưởng với anh. Mau quay lại đi, gọi bừa cái gì chứ? Nguy hiểm lắm có biết không hả? Lo cho bản thân anh đi. Lính mới mà nóng tính gớm nhỉ? Để cậu đưa ra ý kiến là nể mặt rồi. Lại còn thật sự coi mình là lính đặc chủng sao? Có dấu chân, dựa vào dấu chân có lẽ là Hồ Trường Khanh. Tiếp tục đuổi thôi. Sau khi đã có mục tiêu, đám thanh niên không còn để ý đến Dịch Thu nữa. Dịch Thu phấn chấn tinh thần, theo như lời kể của anh, phát hiện hai bên phía trước có vật thể kim loại giống đồ chơi nổ. Đó là đồ chơi nổ đấy. Dịch Thu nhanh tay lẹ mắt, trực tiếp dùng kỳ số khống chế. Món đồ chơi đã bị vô hiệu hóa. Bốn người dừng lại nhìn xuống dưới chân thì thấy đây là đồ chơi nổ. Chúng ta may mắn thật, món đồ chơi vẫn chưa bị kích nổ. Trời ơi, lão Tôn bị vấp ngã rồi. Vậy mà món đồ chơi này vẫn không nổ. Hàng của mấy anh hàng xóm mà. Sao hả? Anh muốn món đồ chơi này nổ lắm mà. Đi thôi, tiếp tục đuổi theo trong rừng. Trên đường đi, mỗi lần đám người này dẫm phải đồ chơi nổ, đều bị Dịch Thu dùng kỳ số khống chế. Hình như tôi dẫm phải đồ chơi nổ rồi. Nghe thấy tiếng động, ba người còn lại kinh hãi lùi lại một bước, thay đổi lộ trình tiếp tục truy đuổi. Cấp trên đã biết tình hình của chúng ta rồi. Tôi sẽ ở lại chỗ này chờ cứu viện là được. Được rồi, anh cố gắng cầm cự nhé, tuyệt đối đừng cử động. Đây là loại đồ chơi cảm ứng, chỉ cần anh không cử động thì nó sẽ không phát nổ đâu. Sau khi Dịch Thu xem qua cấu tạo của món đồ chơi, anh trực tiếp dùng kỳ số khiến thiết bị kích nổ của nó bị ép cho biến dạng, khiến nó bị kẹt cứng hoàn toàn. Cậu vẫn còn muốn đi theo sao? Cậu bị ngáo hay là thật sự không sợ bay màu vậy? Đúng rồi, hãy bảo đội chi viện chú ý. Trên đường chúng ta đi có không ít đồ chơi nổ đâu. Gì vậy trời? Dịch Thu không thèm để ý mà đuổi theo ba người còn lại.
Đứng lại, cục an ninh Hoa Hạ đây. Hồ Trường Khanh nhận ra mình chạy không thoát, đột nhiên đưa tay ra sau eo, ngay sau đó rút ra 2 quả đồ chơi nổ, rút chốt rồi ném về phía 3 người kia. Ngay lúc này, một tia chớp lại bay ra, rơi xuống phía trước 3 người, nắm chặt 2 quả đồ chơi nổ trong tay, sau đó ngẩng đầu nhìn về phía sau. 1 dặm, chỉ cần 1 dặm nữa là tôi tự do rồi. Ha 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 ha.